Quý khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Để cùng điểm qua những tin tức quốc tế cập nhật, tiếp tục diễn biến tình hình chiến sự căng thẳng ở Đông Âu, những màn giao tranh trên chiến trường miền đông Ukraine, đặc biệt là tại tỉnh Donetsk, nơi có thành phố chiến lược Bakhmut đã tăng nhiệt đáng kể trong vài ngày qua. Giữa lúc Nga dồn lực để nhanh chóng kiểm soát được Bakhmut trước khi phương Tây chuyển xe tăng đến Ukraine. Trong phát biểu mới đây, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết Nga không ngừng dồn dập gây áp lực lên khu vực này. Reuters đăng tải cuộc gặp gỡ mới đây giữa truyền thông và một đơn vị quân đội Ukraine. Trong đó, một chỉ huy chia sẻ rằng các binh sĩ của họ đã chiến đấu gần như suốt 24 tiếng mỗi ngày ở vùng Donbass. Trong khi đó, một báo cáo gần đây của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW có trụ sở tại Washington cho rằng các lực lượng của Nga đang yếu dần, không còn đủ khả năng duy trì đồng thời nhiều đợt tấn công lớn. Cùng lúc, Newsweek dẫn lời các chuyên gia chỉ ra điểm chết của các xe tăng phương Tây khi tham gia chiến trường Ukraine. Ở một diễn biến khác, cựu Thủ tướng Israel Naftali Bennett gây chú ý truyền thông khi tiết lộ Tổng thống Nga Vladimir Putin từng cam kết rằng sẽ không bao giờ có chuyện ám sát người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky. Phía Kiev ngay lập tức đáp trả thông tin này. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Thủ tướng Kosovo cân nhắc thành lập Hiệp hội Đô thị Serbia nếu được đáp ứng yêu cầu. Canada điều máy bay quân sự giúp Haiti dẹp loạn băng đảng. Nga phóng thành công vệ tinh khí tượng Electro-L mới, hoàn thành nhiệm vụ không gian đầu tiên trong năm nay. Trung Quốc cử đội điều tra đi Mỹ làm rõ nguyên nhân cái chết của gấu trúc Lele. Ở Ả Rập Xê Út, các nhà khoa học tái tạo thành công chân dung người phụ nữ Nabati 2.000 năm tuổi. Đến Bolivia xem màn trình diễn thú vị của những đồ vật nữ trong trang phục truyền thống được gọi là Cholita đang khuấy động đường phố thủ đô của nước này. Đừng rời mắt khỏi màn hình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại chương trình Thế giới hôm nay ngày 6 tháng 2. Như thường lệ thì chương trình mở đầu với những tin tức cập nhật về diễn biến chiến sự Đông Âu. Mới đây thì Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết là các trận giao chiến ác liệt vẫn diễn ra không ngừng ở tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine khi Nga tấn công dồn dập để tăng áp lực lên quân đội Kiev. Trong video phát biểu mới nhất, ông Zelensky nói rằng tình hình Donetsk vô cùng khốc liệt, nhưng dù khó khăn đến đâu, chúng ta vẫn phải chịu đựng. Cách duy nhất để đối phó với Nga là nỗ lực tự vệ và giành chiến thắng. Theo ông Zelensky, Nga đang gia tăng áp lực tấn công để bù đắp cho những thất bại vào cuối năm ngoái. Moscow gây áp lực ở cả chiến trường và mặt trận thông tin. Ngoài ra, nhà lãnh đạo Ukraine đề cập đến việc Nga tham dự Thế vận hội 2024. Ông nói đại diện của một quốc gia gây ra xung đột ở Đông Âu không được phép có mặt tại Thế vận hội và các giải đấu quốc tế. Tổng thống Zelensky cũng ca ngợi nỗ lực của các nhân viên kỹ thuật ở Odessa vì họ đã khôi phục thành công hệ thống điện cho thành phố sau khi một trạm biến áp cao thế bị cháy khiến gần nửa triệu cư dân bị cắt điện. Các nhà chức trách Ukraine cho biết những đợt không kích liên tục của Nga vào các cơ sở hạ tầng năng lượng đã dẫn đến tình trạng quá tải, gây ra hỏa hoạn. Trong khi đó, thì Reuters cũng trong ngày 5 tháng 2 đưa tin về cuộc gặp gỡ gần đây giữa truyền thông và một đơn vị quân đội Ukraine. Trong đó có cặp anh em Yevhen và Dmytro đã gia nhập quân đội ngay ngày đầu Nga thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Họ cho biết là đã chiến đấu ở chiến tuyến Donbass trong gần một năm qua và tình hình nơi này vô cùng khó khăn. Cả hai đang chiến đấu trong một lữ đoàn pháo binh. Lữ đoàn của họ chủ yếu sử dụng lựu pháo do Đức sản xuất. Hôm 5 tháng 2, Yevhen và Dmytro có nhiệm vụ bắn pháo vào vị trí của quân đội Nga. Sau khi phóng đạn về phía quân Nga, anh Yevhen nói với Reuters rằng tôi không bao giờ biết liệu mình có bắn trúng mục tiêu hay không. Tôi phải đợi cho đến khi đơn vị trinh sát báo cáo kết quả. Chỉ huy lữ đoàn ông Andriy chia sẻ với Reuters rằng các binh sĩ hầu như không có thời gian để nghỉ ngơi. Ông nói chúng tôi làm việc suốt 24 giờ một ngày. Các đơn vị trinh sát giao mục tiêu và chúng tôi phải thực hiện tấn công. Có rất nhiều mục tiêu mới được phát hiện do bộ binh Nga đang len lỏi vào các vị trí của Ukraine. Anh Yevhen cho biết bố mẹ rất lo lắng cho cả hai anh em khi họ đang chiến đấu mà không có kết nối sóng di động. Anh chia sẻ bất cứ khi nào không thấy tin nhắn của chúng tôi trong hơn 1 giờ đồng hồ, bố mẹ sẽ ngay lập tức tìm mọi cách để liên lạc. Nhưng đôi khi chúng tôi ở ngoài khu vực có sóng. Hiện lữ đoàn pháo binh này đang sử dụng Panzerhaubitze 2000, một trong những lựu pháo mạnh nhất của Đức, có thể bắn trúng mục tiêu ở khoảng cách lên đến 40 km. Trong bản báo cáo công bố mới đây, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW trụ sở tại Washington, Mỹ đã chỉ ra rằng Nga đã không còn đủ khả năng duy trì nhiều đợt tấn công lớn cùng một lúc. Các chuyên gia phân tích của ISW cho biết Nga khó có thể tấn công lớn vào tỉnh Zaporizhia từ tiền tuyến Donetsk, trong khi vẫn duy trì những đợt tiến công quy mô lớn ở tỉnh Luhansk.
ISW cũng quan sát thấy Nga chuyển thiết bị quân sự và các lực lượng đặc nhiệm đến Luhansk. Điều đó cho thấy Nga đang muốn tấn công Luhansk từ hướng thành phố Bakhmut. Nhưng lực lượng Nga cũng tăng cường tấn công xung quanh thành phố Bakhmut. ISW dự đoán Moscow không thể tập hợp một lực lượng đủ mạnh để tiến công về phía Zaporizhia. Trong khi đó, các nguồn tin của Nga lại tuyên bố quân đội của họ đã kiểm soát được tỉnh Zaporizhia vào cuối tháng 1. ISW tin rằng những tuyên bố này nhằm mục đích khiến Ukraine phân tán lực lượng để Nga thực hiện một trận chiến lớn ở miền Đông. Theo ISW, Nga đã không còn khả năng duy trì nhiều hoạt động tấn công lớn để cùng lúc tiếp cận biên giới hành chính của tỉnh Donetsk và kiểm soát thành phố Zaporizhia. Liên quan đến vũ khí hạng nặng mà các quốc gia NATO cam kết chuyển giao cho quân đội Kiev, Newsweek gần đây dẫn lời các chuyên gia cho rằng trọng lượng cực nặng của xe tăng chiến đấu chủ lực có thể khiến Ukraine gặp khó khăn khi triển khai và sử dụng chúng. Trong những tuần gần đây, Ukraine đã rất thành công khi kêu gọi các đồng minh hỗ trợ xe tăng chiến đấu. Tháng trước, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông báo cung cấp 31 chiếc M1 Abrams cho Kiev. Ngay sau đó, Đức cũng cam kết chuyển giao xe tăng Leopard 2. Ngoài ra, nhiều nước châu Âu khác hứa hẹn gửi xe tăng cho Ukraine. Các xe tăng mới đều hiện đại hơn so với xe tăng chiến đấu mà quân đội Kiev đã và đang sử dụng kể từ khi xung đột nổ ra. Hiện Ukraine đang sử dụng chiếc T-72 có từ thời Liên Xô. Dòng xe tăng T-72 có trọng lượng là 45 tấn, trong khi đó chiếc xe tăng Abrams của Mỹ có thể nặng từ 67 đến 74 tấn. Chuyên gia quân sự Michael Peck nói với Newsweek rằng trọng lượng nặng của xe tăng NATO có thể ảnh hưởng đến những cây cầu mà nó đi qua ở Ukraine. Từ đây, việc triển khai các xe tăng của phương Tây đến một vùng nào đó ở chiến trường có thể bị chậm trễ. Cựu sĩ quan quân đội Mỹ ông Frank Leckwich cho biết là những cây cầu Ukraine được xây dựng từ thời Liên Xô và chúng được thiết kế để chịu sức nặng của loại xe tăng lúc bấy giờ. Do đó, nhiều cây cầu thực sự khó mà chịu được trọng lượng của xe tăng chiến đấu chủ lực đến từ phương Tây. Thậm chí các thiết bị bắc cầu mà Ukraine đang sử dụng cũng được thiết kế cho xe tăng thời Liên Xô, chứ không phải là Abrams, Challenger hay là Leopard. Ông Leckwich lưu ý thêm. Ông Leckwich cho rằng các đồng minh phương Tây nên cung cấp thêm cho quân đội Kiev thiết bị cầu nối. Phía Nga cũng có thể hưởng lợi từ việc này khi Ukraine loại bỏ những cây cầu không còn phù hợp. Tuy nhiên, vị cựu sĩ quan hy vọng các chỉ huy quân sự Ukraine sẽ ý thức được điều này và tìm ra cách triển khai xe tăng phù hợp. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Vừa qua, cựu Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết là ông đã gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tháng 3 năm 2022. Ông Bennett tiết lộ là tại cuộc họp, nhà lãnh đạo nước Nga đã cam kết sẽ không có chuyện ám sát Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Tuy nhiên, thì phía Ukraine đã đáp trả gay gắt thông tin này. Trong buổi phỏng vấn với Channel 12 hôm 4 tháng 2, cựu Thủ tướng Israel cho biết ông đã đến Moscow vào tháng 3 năm ngoái để làm trung gian cho thỏa thuận ngừng bắn giữa Nga và Ukraine. Tại thời điểm đó, thủ đô Kiev đang bị bao vây. Ông Zelensky đang ẩn náu ở một nơi bí mật và nhờ Israel đảm bảo rằng ông Putin sẽ không ám sát mình. Ông Bennett nói rằng, tôi đã hỏi Tổng thống Putin có phải ông ấy có ý định ám sát Zelensky. Ông Putin đã trả lời là sẽ không làm như vậy. Ông Putin đã cam kết điều đó. Ông Bennett nhấn mạnh đã gọi cho Tổng thống Zelensky ngay sau khi rời Điện Kremlin và đảm bảo rằng ông ấy sẽ không bị người Nga nhắm mục tiêu. Cựu Thủ tướng Israel đã mô tả ông Putin là người thông minh, sắc sảo, có thiện chí ủng hộ người Do Thái. Tuy nhiên, khi nhắc đến Zelensky, ông Putin trở nên lạnh lùng và cho rằng chính quyền Ukraine hiện tại không khác gì Đức Quốc xã và rất hiếu chiến. Ngay sau đó, chính quyền Kiev đã lên tiếng đáp trả về những tiết lộ của cựu Thủ tướng Israel. Cụ thể, Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine Mykhailo Podolyak khẳng định việc ông Putin hứa không ám sát Zelensky là hư cấu. Trong khi đó, trên Twitter, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đã viết, lời hứa không ám sát Tổng thống Ukraine của ông Putin là một sự dối trá. Chiến dịch quân sự đặc biệt không phải để ngăn chặn NATO mở rộng, mà là muốn kiểm soát đất nước và người dân Ukraine. Trong quá khứ, ông Putin đã từng hứa sẽ không chiếm bán đảo Crimea, nhưng cuối cùng, ông ấy đã làm như vậy. Ở một diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Nga cáo buộc Ukraine sắp tiến hành cuộc tấn công nhằm vào các tòa nhà ở thành phố Kramatorsk, miền đông Ukraine, với mục đích tạo tội ác chiến tranh giả nhằm đổ lỗi cho Nga. Theo Reuters, Bộ Quốc phòng Nga không đưa ra bằng chứng cụ thể trong tuyên bố được đăng trên mạng xã hội hôm 5 tháng 2. Song Bộ nêu rõ Ukraine thực hiện các vụ vu khống để thúc đẩy phương Tây tăng cường cung cấp tên lửa tầm xa cho nước này, tiến hành cuộc tấn công vào lãnh thổ Nga. Hiện phía Kiev chưa phản hồi về cáo buộc trên. Trong một cuộc phỏng vấn với tờ Bild của Đức vào cùng ngày, ông Fyodor Vinyslavsky, thành viên của Ủy ban An ninh Quốc phòng và Tình báo Quốc gia Ukraine, đã mô tả Moscow là mục tiêu quân sự hợp pháp của Ukraine. Trước đó vài ngày, Ukraine cho biết một tên lửa Nga đã bắn trúng một tòa nhà dân cư ở Kramatorsk, khiến ít nhất 3 người thiệt mạng. Nga không bình luận về cuộc tấn công này. Kể từ khi mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Moscow luôn bác bỏ mọi cáo buộc nhắm mục tiêu vào dân thường.
Trong khi đó, Kiev và phương Tây cho biết là hàng trăm dân thường đã thiệt mạng trong các cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga nhằm vào các khu dân cư trên khắp Ukraine trong suốt gần một năm qua. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cùng ngày đã ký thông qua đề xuất của Hội đồng An ninh Quốc gia về việc trừng phạt ngành công nghiệp hạt nhân Nga. Trong phát biểu cùng ngày, Tổng thống Zelensky nêu rõ Nga đã sử dụng ngành công nghiệp hạt nhân để gây áp lực lên quốc gia khác và mở rộng tầm ảnh hưởng trên trường quốc tế. Do đó, ngành công nghiệp hạt nhân của Nga cần bị trừng phạt. Theo Kiev Independent, trong số hơn 200 thực thể Nga bị Ukraine đưa vào danh sách đen lần này, có cơ quan quản lý hạt nhân nhà nước Nga, Rosatom, và công ty đang vận hành nhà máy hạt nhân Zaporizhia lớn nhất châu Âu ở miền nam Ukraine, hiện do Moscow kiểm soát. Thời gian qua, có nhiều lo ngại cho rằng Nga sẽ sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine, sau khi Tổng thống này, Vladimir Putin, hồi tháng 9 năm ngoái tuyên bố Moscow sẽ sử dụng toàn bộ nguồn lực, bao gồm vũ khí hạt nhân, nếu toàn vẹn lãnh thổ bị đe dọa. Gần đây nhất, nhà lãnh đạo Nga ám chỉ sẽ dùng vũ khí hạt nhân ở Ukraine trong bài phát biểu nhân kỷ niệm chiến thắng của Hồng quân Liên Xô trước Đức Quốc xã ở Stalingrad 80 năm trước. Ông Putin cho rằng nước Nga hôm nay cũng sẽ đánh bại Ukraine, chế độ mà ông gọi là hiện thân mới của chủ nghĩa quốc xã. Nhà lãnh đạo đồng thời chỉ trích Đức vũ trang cho Ukraine, cũng như tuyên bố sẵn sàng sử dụng toàn bộ kho vũ khí của Nga. Trong số này có cả vũ khí hạt nhân để ngăn chặn các mối đe dọa đối với an ninh đất nước. Phía Kiev bác bỏ việc ông Putin so sánh cuộc chiến chống phát xít Đức với chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, cho rằng đây chỉ là một cái cớ. Đài RT trong ngày 5 tháng 2 đưa tin Mỹ và Liên minh châu Âu EU đã đe dọa sẽ trừng phạt kinh tế Georgia nếu nước này nối lại các chuyến bay với Nga. Theo đài RT, hai nước này không có bất kỳ chuyến bay nào kể từ năm 2019. Một phát ngôn viên của Cơ quan Hành động Đối ngoại EU trao đổi với trang tin tức Nekacheti của Georgia hồi cuối tuần trước rằng EU kêu gọi Georgia tham gia các biện pháp trừng phạt lĩnh vực hàng không của Nga, đồng thời khối cũng duy trì cảnh giác đối với bất kỳ nỗ lực nào phá vỡ những biện pháp trừng phạt. Theo vị quan chức này, EU đang xem xét trừng phạt các nước cố gắng lách lệnh cấm vận Nga liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine, kể cả việc cho phép nối lại di chuyển bằng đường hàng không. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng có động thái tương tự. Một phát ngôn viên Bộ cho biết Washington sẽ kiểm soát hoạt động xuất nhập khẩu của các công ty bảo dưỡng máy bay Nga tại các sân bay của Georgia. Hiện Georgia và Nga chưa có bình luận về thông tin trên. Tháng trước, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã nêu triển vọng nối lại các chuyến bay với Georgia. Nhà ngoại giao hàng đầu của Nga đồng thời ca ngợi quốc gia Liên Xô cũ đã từ chối áp đặt các biện pháp trừng phạt lên Moscow. Đảng cầm quyền Georgia sau đó đồng tình với phát biểu của Ngoại trưởng Lavrov. Chủ tịch đảng Irakli Kobakidze gọi việc nối lại các chuyến bay là một động thái đáng hoan nghênh và đóng vai trò quan trọng đối với đồng bào hai nước. Năm 2019, Nga đã đơn phương đình chỉ các chuyến bay tới Georgia sau khi một đám đông theo chủ nghĩa dân tộc và thân phương Tây xông vào tòa nhà quốc hội nước này trong lúc nhà lập pháp Nga Sergei Gavrilov phát biểu. Theo Kiev Independent, một chiến dịch do Litva phát động kể từ một tuần trước để gây quỹ mua radar chiến thuật đa chức năng cho Ukraine, đến nay đã thu về 6 triệu euro. Chúng tôi sẽ không dừng lại. Chúng tôi sẽ sát cánh cùng Ukraine cho tới khi nước này giành được chiến thắng. Ngoại trưởng Latvia Gabrielius Landsbergis chia sẻ trong một bài đăng trên Twitter ngày 5 tháng 2. Hôm 30 tháng 1, Litva đã khởi động chiến dịch mang tên Radarom với hy vọng huy động được 5 triệu euro để mua các radar chiến thuật đa chức năng tiên tiến do Israel sản xuất, giúp Ukraine tăng cường giám sát không phận các cơ sở hạ tầng quan trọng như nhà máy điện. Theo một nhà báo người Litva, mỗi chiếc radar có giá từ 0,5 đến 1,5 triệu euro. Kể từ tháng 10 năm ngoái, Nga đã nhiều lần tiến hành các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái nhằm vào hệ thống năng lượng của Ukraine, gây ra tình trạng mất điện trên diện rộng giữa lúc nước này bước vào mùa đông khắc nghiệt. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới, trước tiên là mối quan hệ luôn căng thẳng giữa Serbia và Kosovo. Gần đây, Thủ tướng Kosovo Albin Kurti cho biết là ông sẽ cân nhắc thành lập Hiệp hội Đô thị của người Serbia, nhưng khu tự trị phải tuân thủ hiến pháp của Kosovo và không đặt ra những giới hạn dựa trên sự phân biệt sắc tộc. Phát biểu trước Quốc hội, ông Kurti tuyên bố các cấu trúc bất hợp pháp của Serbia ở phía bắc Kosovo phải bị dỡ bỏ và tất cả vũ khí liên quan đến Serbia phải được giao nộp. Reuters cho hay hiện có khoảng 100.000 người Serbia sống ở Kosovo, phần lớn trong số đó từ chối công nhận tính chính danh của Pristina. Người Serbia ở Kosovo có hệ thống quản lý và chăm sóc sức khỏe riêng. Tuần trước, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić cho biết ông sẽ tiếp tục đàm phán với Kosovo để chấm dứt xung đột nhằm mở đường cho Serbia gia nhập Liên minh châu Âu. Ông Vučić tuyên bố bước đầu tiên là thuyết phục Kosovo thành lập Hiệp hội các đô thị của người Serbia như thỏa thuận mà hai bên đã ký vào năm 2013. Tháng trước, các đặc phái viên phương Tây đã gặp các nhà lãnh đạo từ Serbia và Kosovo để cố gắng thuyết phục họ ký một thỏa thuận chung để xoa dịu căng thẳng kéo dài nhiều năm nay.
Thưa quý vị, chính phủ Canada hôm 5 tháng 2 cho biết là họ đã điều một máy bay quân sự đến Haiti để hỗ trợ chính phủ nước sở tại giải quyết tình hình an ninh nghiêm trọng liên quan đến hoạt động của các băng đảng. Theo Reuters, Canada điều động máy bay CP-140 Aurora tham gia nỗ lực thiết lập và duy trì hòa bình ở Haiti trong khoảng thời gian chưa xác định, theo yêu cầu của giới chức Haiti trong bối cảnh nước này tiếp tục chìm sâu trong tình trạng bạo lực băng đảng. Các băng đảng ở Haiti đã gia tăng hoạt động đáng kể sau khi Tổng thống Jovenel Moïse bị ám sát vào năm 2021. Tình trạng bạo lực sau đó lan rộng khắp đất nước, vượt ngoài tầm kiểm soát của chính phủ. Vào tháng 10 năm ngoái, Liên Hợp Quốc đã đề xuất điều một lực lượng phản ứng nhanh đến Haiti giúp chính phủ nước này ngăn chặn nạn bạo lực băng đảng. Các cuộc xung đột tranh giành địa bàn của các nhóm tội phạm ở Haiti cho đến nay đã khiến cho hàng trăm người thiệt mạng, hàng nghìn người khác phải di tản. Theo Reuters, vấn đề về Haiti sẽ nằm trong chương trình nghị sự khi Tổng thống Mỹ Joe Biden đến thăm Canada vào tháng tới. Cũng trong ngày 5 tháng 2, thì một đặc phái viên của Bộ Ngoại giao Qatar đã đến thủ đô Kabul của Afghanistan và có cuộc gặp với quyền ngoại trưởng của chính quyền Taliban. Thông tin được Reuters trích dẫn thông báo của Bộ Ngoại giao Afghanistan cho biết. Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Afghanistan Abdul Kahar Banki, đặc phái viên Qatar Molab bin Majed Al-Khatani đã thảo luận với quyền ngoại trưởng Afghanistan Amir Khan Muttaqi ở Kabul. Nội dung xoay quanh về vấn đề hợp tác chính trị và viện trợ nhân đạo. Ông Banki cho biết, chuyến thăm của đặc phái viên Qatar đến Afghanistan diễn ra sau khi chính quyền Taliban áp đặt thêm các lệnh hạn chế mới đối với nữ giới của quốc gia Tây Nam Á. Trong khi cộng đồng quốc tế chỉ trích gay gắt hành động này, Qatar mô tả đây là một điều đáng quan ngại. Taliban đã đặt văn phòng chính trị ở Qatar kể từ năm 2012, khi lực lượng này tiến hành một cuộc nổi dậy chống lại chính quyền do phương Tây hậu thuẫn ở Afghanistan, cho đến khi trở lại nắm quyền quốc gia Tây Nam Á này vào tháng 8 năm 2021. Hiện chưa một quốc gia nào trên thế giới công nhận chính quyền Taliban. Một thông tin đáng chú ý ở châu Phi diễn ra vào cùng ngày. Chính phủ lâm thời Mali mới đây đã thông báo trục xuất người đứng đầu phụ trách các vấn đề nhân quyền của phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở nước này. Thông tin được Reuters đăng tải. Trong tuyên bố hôm 5 tháng 2, chính phủ lâm thời Mali nêu rõ ông Guillaume Angefa Atunkodo Andali là nhân vật không được hoan nghênh và người này có 48 tiếng để rời đi. Theo giới chức Mali, ông Andali đã thiên vị các nhân chứng trong những vụ xã hội dân sự ở Mali tại cuộc họp mới đây của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Hiện phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Mali và ông Andali chưa đưa ra bình luận. Thời gian qua, chính quyền lâm thời Mali liên tục chịu áp lực vì các cáo buộc vi phạm nhân quyền nhằm vào lực lượng vũ trang nước này và nhóm lính đánh thuê Wagner hoạt động tại Mali. Cuối tháng 1, một chuyên gia Liên Hợp Quốc đã kêu gọi mở một cuộc điều tra độc lập về tội ác chiến tranh và tội ác chống lại loài người nhằm vào hai lực lượng trên. Chính phủ lâm thời Mali hôm 4 tháng 2 đã bác bỏ các cáo buộc của Liên Hợp Quốc, đồng thời khẳng định họ luôn tôn trọng luật pháp quốc tế về nhân quyền. Tiếp nối chương trình là những tin tức nổi bật về không gian, xã hội, văn hóa, thể thao trên thế giới. Hôm 5 tháng 2, Nga đã phóng thành công vệ tinh khí tượng Electron L thứ tư lên không gian từ cảng vũ trụ Baikonur ở Kazakhstan. Thông tin được Reuters đăng tải. Theo Reuters, vệ tinh khí tượng Electron L được phóng lên vũ trụ bằng tên lửa Proton M vào lúc 9 giờ 12 phút theo giờ địa phương. Vệ tinh này sau đó đã đi vào tọa độ được thiết lập sẵn ở quỹ đạo thấp của trái đất, có độ cao là 35.400 km. Đây là nhiệm vụ không gian đầu tiên của Nga trong năm nay. Dự kiến nước này sẽ thực hiện thêm 3 nhiệm vụ không gian trong tháng 2 và tháng 3. Theo cơ quan vũ trụ Liên bang Nga, Roscosmos, trong số đó nổi bật là sứ mệnh Soyuz MS-23, chuyến bay vũ trụ không người lái tới trạm vũ trụ quốc tế, dự kiến cũng sẽ được thực hiện tại cảng vũ trụ Baikonur ở Kazakhstan vào ngày 20 tháng 2 tới. Cùng ngày, thì Trung Quốc thông báo sẽ cử các chuyên gia đến sở thú thuộc miền Đông Nam nước Mỹ để làm rõ nguyên nhân cái chết của một cá thể gấu trúc khổng lồ trưởng thành. Con vật trước đó được lên kế hoạch trở về với Trung Quốc sau 20 năm. Nhóm nghiên cứu Trung Quốc sẽ cùng với các nhà khoa học Mỹ điều tra nguyên nhân cái chết của gấu trúc tên Lele. Con vật chết vào sáng thứ Tư tại sở thú thành phố Memphis, bang Tennessee. Các nhà chức trách Trung Quốc rất quan ngại về cái chết đột ngột của gấu trúc khổng lồ Lele. Theo thông báo của Hiệp hội Vườn Bách thú Trung Quốc, gấu trúc khổng lồ Lele, giống đực sinh năm 1998, được gửi đến vườn thú Mỹ từ năm 2003. Tháng 12 năm ngoái, vườn thú Memphis thông báo gấu trúc Lele cùng với con cái Yaya sẽ được gửi trở lại Trung Quốc vào đầu năm 2023 sau khi hợp đồng cho mượn 20 năm kết thúc. Sự kiện được đông đảo người dùng mạng xã hội Trung Quốc mong chờ. Bác sĩ thú y hàng đầu Felicia Knally cho biết, vài ngày trước khi gấu trúc Lele chết, con vật đã không ăn ngon trong vài giờ, có thể là do gặp vấn đề tiêu hóa, nhưng sau đó con vật hoàn toàn bình thường. Tuổi thọ của gấu trúc khổng lồ trong tự nhiên khoảng 15 năm, nhưng trong điều kiện nuôi nhốt và được chăm sóc tốt, chúng có thể sống đến 38 năm. Ở Slovakia, truyền thông địa phương đưa tin gió mạnh và bão tuyết đã xảy ra ở nước này vào ngày 5 tháng 2. Giao thông và một số tuyến đường sắt đã bị gián đoạn, thậm chí là tuyến đường cao tốc chính cũng bị đóng cửa do tuyết rơi quá dày.
Một đoàn tàu hỏa đã bị mắc kẹt trong tuyết ở thành phố Poprad, phía bắc Slovakia. Các công nhân đã sử dụng máy đào để nỗ lực dọn tuyết khỏi đường ray. Tại thành phố Žilina, cũng ở phía bắc, chính quyền địa phương đã kêu gọi người dân ở trong nhà và tránh đi lại không cần thiết vì sức gió ở đây có thể lên tới hơn 120 km/h. Một đoạn đường cao tốc gần dãy núi Tatra phải đóng cửa trong vài giờ đồng hồ sau khi 30 ô tô gặp tai nạn do tuyết rơi dày. Còn ở nước láng giềng là Cộng hòa Séc cũng đối mặt với thời tiết khắc nghiệt không kém. Hãng tin CTK ở Cộng hòa Séc đưa tin, vào cuối tuần qua khoảng 15.000 hộ gia đình đã bị cắt điện do gió mạnh xô đổ cây cối làm gián đoạn mạng lưới truyền tải điện. Đồng thời, hàng chục chuyến xe lửa của nước này cũng bị hủy bỏ. Trong buổi nói chuyện với truyền thông sau khi trở về từ chuyến công du đến châu Phi, Đức Giáo hoàng Francis chia sẻ dự định có thêm những chuyến hành hương trong thời gian sắp tới, trong đó có kế hoạch đến Mông Cổ vào tháng 9. Chia sẻ về tình hình sức khỏe sau chuyến đi đến Cộng hòa Dân chủ Congo và Nam Sudan tuần qua, Đức Giáo hoàng Francis nói rằng bệnh đau đầu gối mãn tính buộc ngài phải ngồi xe lăn và chống gậy khi di chuyển. Nhưng Đức Thánh Cha cảm thấy phấn khởi về kết quả đạt được từ chuyến đi và có kế hoạch cho những chuyến hành hương tiếp theo trong năm nay. Tôi sẽ đến Marseille vào ngày 29 tháng 9 tới đây và hy vọng có cơ hội bay từ Pháp đến Mông Cổ. Nếu điều đó thành hiện thực, đây sẽ là chuyến đi đến châu Á đầu tiên của vị giáo hoàng người Argentina. Chuyến đi của người đứng đầu Hội Thánh La Mã đến Marseille đã được thông báo từ trước, nhưng ý định của ngài tới Mông Cổ là điều gây bất ngờ. Đến nỗi nhiều phóng viên tưởng rằng ngài đang nói về quốc gia châu Phi Angola. Tháng 8 năm ngoái, Đức Thánh Cha đã bổ nhiệm Đức Tổng giám mục Giorgio Marengo người Ý làm hồng y giáo chủ đầu tiên cho Hội Thánh Công giáo Mông Cổ. Quốc gia chỉ có 1.500 giáo dân nhưng có ý nghĩa chiến lược ở khu vực châu Á. Giáo hoàng cũng dự định đến thăm Ấn Độ vào năm 2024. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, hai giải quần vợt thuộc hệ thống WTA đẳng cấp 250 vừa mới khép lại ở Thái Lan và Pháp, chứng kiến những tay vợt có lần đầu tiên trong sự nghiệp giành được một danh hiệu lớn. Tay vợt nằm ngoài top 50 thế giới Zhu Lin đã có danh hiệu lớn đầu tiên trong sự nghiệp khi vô địch giải WTA Thái Lan mở rộng. Trận chung kết giữa tay vợt 29 tuổi người Trung Quốc với Lesia Tsuransko của Ukraine chứng kiến tổng cộng 14 bàn bẻ giao bóng trong hai ván đấu. Cùng những loạt bóng bền căng thẳng, Zhu Lin đã luôn là người xử lý chính xác trong những game đấu quyết định để thắng chung cuộc 6-4, 6-4 sau 1 giờ 45 phút. Danh hiệu WTA 250 cũng là thành tích tốt nhất của Zhu Lin kể từ khi cô chuyển lên chuyên nghiệp năm 2014. Alicia Park, tay vợt sinh năm 2000 từng gây chú ý ở Mỹ mở rộng 2021 bằng cú giao bóng đạt vận tốc 207 km/h, vượt qua kỷ lục trước đó của Venus Williams, trở thành tay vợt nữ có pha giao bóng nhanh nhất thế giới. WTA Lyon Open cuối tuần qua chứng kiến một cột mốc mới của Alicia khi cô đánh bại hạt giống hàng đầu Caroline Garcia để giành danh hiệu lớn đầu tiên trong sự nghiệp. Trước tay vợt được yêu thích của nước chủ nhà, Alicia một lần nữa thể hiện sự chính xác và sức mạnh trong những lần giao bóng, đạt 15 pha giao bóng ăn điểm trực tiếp, bảo vệ 4 điểm bẻ giao bóng, thắng chung cuộc 7-6 và 7-5. Break duy nhất đến với Garcia không thể đau đớn hơn khi cô mắc lỗi giao bóng kép trong game quyết định. Các nhà khoa học Ả Rập Xê Út vừa công bố hình ảnh 3D tái tạo chân dung người phụ nữ Nabatir sống cách đây 2.000 năm ở quần thể khảo cổ Hekra, Ayula, được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Các nhà khoa học cho biết người phụ nữ này tên là Hinat và xuất thân trong một gia đình đại quý tộc. Hài cốt của bà được tìm thấy trong một hầm mộ được bảo quản tốt ở Hekra, cùng với 80 bộ hài cốt khác, nhưng hộp sọ và khung xương của Hinat hoàn chỉnh và nguyên vẹn hơn so với các bộ hài cốt khác. Điều này cho phép các nhà nghiên cứu tái tạo lại gương mặt sinh thời của người chết. Nhóm các nhà khảo cổ và chuyên gia giải phẫu đã khởi động dự án từ năm 2019 ở London, phục dựng chính xác nhất chân dung bà Hinat, và việc tái tạo hình ảnh 3D hoàn tất vào tháng 7 năm 2020. Hình ảnh chân dung người phụ nữ Nabatir sẽ được trưng bày tại Trung tâm Hội nghị Hekra ở Ayula bắt đầu từ tuần này. Nền văn minh Nabatir xuất hiện cách đây hàng thế kỷ trước giai đoạn của Chúa Giêsu Kitô. Họ định cư ở vùng Hekra vào thế kỷ thứ nhất, mở rộng lãnh thổ về phía nam. Là khu vực Tây Bắc Ả Rập Xê Út ngày nay, Nabatir thịnh vượng nhờ buôn bán trầm hương, mộc dược và trang sức. Trên đường phố thủ đô La Paz của Bolivia vào cuối tuần qua thì những màn trình diễn của các đô vật nữ được gọi là Cholita đã diễn ra vô cùng sôi nổi. Đây là một hoạt động kết hợp giữa nét đẹp văn hóa của người bản địa Aymara và những yếu tố hiện đại. Toàn bộ trận đấu đều là biểu diễn nhưng rất hấp dẫn và khiến khán giả không thể rời mắt. Đến hè lại lên, lễ hội truyền thống Electro Presti trở lại và khuấy động các con đường của thủ đô La Paz, Bolivia. Những người dân bản địa trên khắp đất nước đổ về để tham gia sự kiện kết hợp giữa nhạc điện tử sôi động và giai điệu dân ca của các dân tộc vùng núi Andes này.
Tuy nhiên, những đô vật Cholita mới là nhân vật chính, với những màn trình diễn trên võ đài từ lâu đã trở thành biểu tượng cho sức mạnh của giới nữ và sự hòa quyện giữa bản sắc bản địa và tinh thần thời đại. Sự kiện này thật tuyệt vời và ý nghĩa, đặc biệt là đối với văn hóa và bản sắc của chúng tôi. Âm nhạc điện tử và những bộ trang phục truyền thống sặc sỡ là một sự kết hợp tuyệt vời. Mọi người chào đón chúng tôi rất nồng nhiệt. Ngoài các màn đô vật, ban nhạc và nghệ sĩ biểu diễn trong trang phục bản địa cũng mang đến tiết mục đầy sôi động trên đường phố và trong hộp đêm. Những hình ảnh về màn trình diễn thú vị của những đô vật Cholita ở Bolivia vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.